Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay nội dung bài giảng này, chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn một khai cục ít phổ biến mang tên pháo tuần hà. Đây là khai cục rất phổ biến trong giới cờ thủ. Nghiệp dư, bên đỏ triển khai chung pháo tiếp theo mã 2 tiến 3. Sau khi di chuyển vài nước, bên đen chọn pháo 8 tiến 2. Chiến thuật này hiệu quả trong việc ngăn chặn các đòn tấn công của xe đỏ qua sông. Ngoài ra, với sức mạnh của pháo này, tuy nó có thể dễ dàng tạo ra những đòn đánh dọc sông, đối với những người yêu thích sự mạo hiểm, cách chơi này có sức sát thương khá lớn. Mặc dù không phải là một trong những khai cục chính thống, nhưng thế trận này vẫn rất mạnh mẽ và gây nhiều khó khăn. Vì vậy, trong chương đầu tiên của khai cục ít phổ biến này, chúng tôi sẽ giới thiệu chi tiết cho các bạn về pháo tuần hà, sức mạnh của thế trận pháo tuần hà và những điều cần chú ý. Từ đó chúng ta có thể tìm hiểu cách bên đỏ đối phó với pháo tuần hà để có thể giành được tiên cơ. Làm thế nào để đối phó với pháo tuần hà của bên đen? Bên đỏ có nhiều lựa chọn, chẳng hạn như mã 8 tiến 7 hoặc mã 8 tiến 9, hay tốt 3 tiến 1, tốt 7 tiến 1, xe 2 tiến 4 trong giới cờ nghiệp dư. Cách phổ biến nhất là đi xe tiến lên hà. Cơ bản có 4 đến 5. Chúng ta sẽ phân tích trước bến xe tiến hà. Tại sao tôi lại nói về nước đi này trước? Vì đây là một trong những lựa chọn mà bên đỏ dễ mắc sai lầm nhất và hiệu quả của nó là kém nhất. Tại sao vậy? Chúng ta sẽ tiếp tục phân tích sâu hơn. Bên đen có cơ hội dùng pháo 8 bình 1, và nếu bên đỏ đi xe, họ sẽ phải đối mặt với một cuộc tấn công. Điều này gây nên rắc rối lớn. Rắc rối như thế nào? Để tôi giải thích. Bên đỏ chắc chắn không dám xe 8 tiếng 5 ăn xe đen. Nếu bên đỏ vẫn cố tình xe 2 tiếng 5 thì bên đen có nước pháo 1 tiếng 5 ăn xe bên đỏ uy hiếp mã. Xe đỏ buộc ăn vào tượng tránh bị mất xe, thì pháo 1 bên đen tiếp tục ăn vào tượng. Bên đỏ chiếu tướng. Đỏ không thể lên sĩ vì pháo của đen sẽ chiếu bí. Bắt buộc đỏ phải lên tướng, đen tiếp tục mã 8 tiến 7. Đỏ cũng chỉ có thể mã 8 tiến 7. Sau đó đen tiến xe, ngăn chặn đường về của xe đỏ để chiếm lợi thế. Tại sao lại có kết luận này? Chúng ta hãy phân tích rõ ràng. Vị trí của đen tốt hơn và tướng của đỏ không được an toàn, rất khó để đỏ thoát khỏi. Cả hai bên có vị trí mã tương đương, không khó để kết luận rằng đen có lợi thế. Vì vậy, cách chơi xe 2 tiếng 5 đổi xe là không khả thi. Ngoài lựa chọn xe 2 tiến 5, đỏ muốn tránh mất quân thì chỉ còn cách xe 2 bình 9 cũng đạt được tình thế ổn hơn. Ở đây, đen có thể thông qua một chiêu đề uy hiếp đáy của đỏ. Nếu không thì có thể thay đổi tiến công. Đến đây có thể đỏ tiến tắp 3 hoặc sẽ lên sĩ. Nhưng đa phần sẽ chọn mã 8 tiến 7. Bên đen sẽ không cần bình xé bắt mã của bên đỏ, vì bên đỏ sẽ thoái mã, khiến cho nước đuổi mã không có nhiều ý nghĩa. Vì vậy đen có thể chọn mã 2 tiến 3. Đến đây vị trí các quân cờ của bên đỏ rất khó đi. Do xe của bên đỏ bị kẹt vì bị pháo đen khóa ở lộ 9, tạo điều kiện cho bên đen triển khai quân nhanh hơn. Bên đỏ tuy không thiệt quân nhưng thế cờ trở nên bí khó di chuyển. Rõ ràng, đây không phải là lựa chọn hài lòng dành cho bên đỏ. Lựa chọn xe 2 bình 9 trước đó của bên đỏ là không khả thi, dẫn đến bên đỏ mất lợi thế tiên cơ. Để xác minh kết luận rằng đỏ mất lợi thế tiên cơ, chúng ta hãy phân tích tiếp trong tình huống hiện tại. Đỏ có thể chọn cách đi nào? Nhiều người sẽ nghĩ đến việc khai thông mã ở lộ 7. Do đó bên đỏ tiến tốt bờ đường cho mã. Tưởng chừng mã bên đỏ sắp vượt sông, nhằm tạo thế trận đối công. Nhưng bên đen có những chiến thuật rất tinh xảo. Hãy cùng xem sức mạnh của đường cờ pháo tuần hà.
Đầu tiên là đi một nước pháo bình sang. Bắt con mã của bên đỏ ở lộ 3. Mã của đỏ hiện đang bị đe dọa, phải làm sao? Thông thường, người chơi sẽ không ngần ngại mà nhảy mã lên. Đen sẽ đi một nước đơn giản. Đỏ buộc phải bình xe sang một nước. Bên đen đổi pháo, và con pháo còn lại vẫn tiếp tục uy hiếp mã của bên đỏ. Đây là một bẫy khai cuộc cổ điển của pháo tuần hà. Hãy quay lại nước pháo một bình 7 trước đó. Đỏ phải làm sao? Đỏ buộc phải đưa mã về phòng thủ, đây là điều tất yếu. Tệ hơn nữa, nếu đỏ thoái mã 3 về thì dễ bị bên đen bình xe kẹp cửu. Dọa nước bình pháo bắt cục. Cánh phải của đỏ trở nên trống trải. Rất khó đỡ tiếp tục với biến trước đó. Đến đây đen có thể tấn tốt bắt xe. Bắt buộc đỏ phải chạy xe ra một nước. Mã bên đỏ sẽ mất đi một lớp bảo vệ. Đen chỉ cần bình xe bắt mã của đỏ với nước đi này. Mã của đỏ trên lộ 3 sẽ rất khó để sắp xếp ổn thỏa. Có thể nói nguy cơ mất quân là rất cao. Tình hình đã trở nên hoàn toàn bị động. Vậy là chúng ta đã giới thiệu qua rằng nước đi này của bên đỏ không thực sự lý tưởng. Sau khi bên đen thực hiện nước tấn công, pháo tá bình một bên đỏ sẽ khó đỡ. Nếu đối phó không đúng cách nữa, thì bên đỏ sẽ gặp nguy hiểm. Qua buổi học này, chúng ta vừa mới giải thích sự biến hóa của pháo du hà. Bây giờ bạn đã biết rằng nước đi hiện tại không tốt. Bạn thắc mắc, tôi có thể đổi thành nước đi mã 8 tiến 7 không? Điều này cũng rất phù hợp với khai cuộc. Đúng vậy, đỏ cũng có thể đi mã 8 tiến 7. Tuy nhiên nhìn chung, mã 8 tiến 7 là một lựa chọn an toàn và ít mắc lỗi. Nhưng, do pháo du hà của đèn vẫn có thể phát huy tác dụng, nên đỏ vẫn không thể chiếm ưu thế. Tại sao? Pháo du hà của đen phát huy tác dụng như thế nào? Khi đối phó pháo du hà, chắc chắn không dễ như uống trà đâu. Các bạn nên dừng video lại vài phút và đặt mình vào vị trí của bên đen. Bạn sẽ làm gì? Chắc chắn không phải pháo 8 bình 3 bắt mã của bên đỏ. Vì sau khi hai bên đổi xe, mã của bên đỏ sẽ thoái về tâm. Cách này chỉ gây khó chút ít, hiệu quả không cao. Không, chắc chắn không phải. Vậy làm sao mà bên đen tận dụng được sức mạnh của pháo du hà? Nhiều người chơi đều nghi ngờ về cách đi này. Chúng ta hãy tiếp tục phân tích. Biến mã 8 tiến 7 của đỏ. Nếu đỏ đi mã 8 tiến 7, đen sẽ tốt 3 tiến 1. Tại sao không tiến tốt 7 lại tiến tốt 3? Chúng ta tiếp tục xem. Quân đỏ về cơ bản có thể có mấy cách đi. Đại thể có 3 cách đi. Chúng ta bây giờ xem cách đi nhiều khả năng. Nhất là bên đỏ sẽ bình pháo chuẩn bị xuất xe chủ lực. Sau khi bên đỏ bình pháo, thì bên đen tiến mã đỏ bình xe. Sau khi bình pháo là nước thường thấy. Ngay lập tức đen nhảy mã đổi xe, bên đỏ mất tiên. Đến đây nhiều người chơi sẽ hiểu ra pháo du hà của đen phối hợp để tấn công rất hiệu quả. Lan đỏ bối rối. Chiến thuật của quân đỏ đã bị phá giải. Kế hoạch mã 8 tiến 7 không hoàn toàn trọn vẹn. Gặp ngay phản kháng của quân đen. Thông qua sự phân tích này, chúng ta không khó để thấy pháo du hà của quân đen đã phát huy hiệu quả. Có thể nói là đạt tới mục đích, loại bỏ phương án bình pháo của quân đỏ. Nhiều người chơi, khi đặt mình vào tình thế hiện tại của bên đỏ, cũng nghĩ đến hai phương án. Một là đi xe tiến 4 giữ đường sông, hoặc là tiến tốt. Bây giờ chúng ta xem cách đi binh 3 tiến 1 trước. Quân đen đi mã 2 tiến 3. Sau nước tiến mã của cả hai, hình thành một thế trận đối công. Ở đây nước đi tiếp theo của bên đỏ có khả năng cao sẽ là pháo 8 tiến 4. Bởi vì nước pháo quá hằn này có một tác dụng kép. Ở đây tôi cần lưu ý với các bạn rằng bên đen cần chú ý.
không thể chọn nước mã 3 tiến 4. Bởi vì một khi bên đen chọn nước nhảy mã, sẽ bị bên đỏ pháo tán thoái 1. Bên đen sẽ gần như mất quân. Nước đó là mất pháo hoặc mất mã. Chỉ có thể cưỡng ép giữ lại một trong hai quân. Tình thế bên đen ở bờ vực sụp đổ. Vì vậy để đối phó với nước pháo 8 tiến 4 của bên đỏ, nước bi hợp lý nhất của bên đen là gác tượng. Nước di chuyển tượng tôi thấy cũng rất hợp lý. Nó hiệu quả trong việc ngăn chặn pháo 8 bình 3 của bên đỏ bởi vì nước pháo 8 bình 3. Sau khi tôi đã bay tượng 7 lên, sẽ tránh bị pháo nhòm tượng đáy. Lúc này tôi sẽ xuất xe, mà không còn lo sợ bị bên đỏ phản kích. Xe đỏ không dám xuất ra, vì lo sợ nước nhảy mã của bên đen. Ngược lại nếu bạn không lên tượng 7 mà lên tượng 3, thì pháo đỏ sẽ bình 3 uy hiếp con tượng đáy. Quay lại với biến tượng 7 tiến 5. Bên đỏ sẽ không bình pháo bắt tốt, mà chuyển sang đè mã 3. Bên đen sẽ tuần tự xuất xe chủ lực, để nước sau sẽ nâng pháo tuần hà, tạo sự liên kết chặt chẽ giữa hai pháo. Có thể nói, đây là một cách phòng thủ rất tốt và khá hiệu quả. Các quân liên kết chặt chẽ. Bên đỏ, dù là tấn công trực tiếp hoặc chiến thuật phòng ngự, cũng đều bị bên đen ngăn chặn hiệu quả. Cách bên đen đối phó với biến mã 8 tiến 7 thì cho dù bên đỏ đi tốt 3 tiến 1 hay pháo 8 bình 9, đều không có lợi, dễ dàng mất đi tiên cơ. Còn một lựa chọn nữa là đi xe 2 tiến 4. Bên đen cũng có cách đối phó bằng với những nước cờ tương tự. Khi bên đỏ tiến xe lên hà chuẩn bị đối tốt để mở thông lộ mã 7. Bởi vì bạn chuẩn bị dùng tốt tấn công vào đường mã của tôi, nên tôi sẽ đi tượng 3 tiến 5 trước để phòng thủ. Sự thay đổi này thực ra có thể tạo thế công mạnh mẽ. Đỏ tiếp tục kế hoạch tiến tốt bày đổi tốt. Đen không vội vàng phản công, mà đi tốt 3 tiến lên tạo thành một thế vững chắc, tạo một sự liên kết giữa các quân. Sự linh hoạt của pháo du hà là có thể phối hợp với tốt pháo mã tạo thành một pháo đài tại cửa sông. Nếu binh của đối phương tiến lên, có thể dùng pháo để tiêu diệt. Diễn biến như sau: nước sau đen nhảy mã ép pháo đỏ thoái lui, sau đó xuất xe chủ lực. Như vậy rõ ràng bên đen xuất quân nhanh hơn bên đỏ. Thế cờ này khó lòng khiến bên đỏ hài lòng. Ngoài ra đỏ còn lựa chọn đi tốt 3 tiến 1. Nước tốt 3 tiến 1 là một nước cờ khá mạnh để thử thách đối phương. Nhưng đen cũng có cách đối phó tương ứng rất hiệu quả. Bên đen đáp trả bằng cách binh 3 tiến 1 ăn tốt của bên đỏ. Nếu bên đỏ cũng tiến binh 3 ăn lại tốt của bên đen, thì bên đen sẽ tiếp thúc tốt đuổi bắt mã. Đỏ ăn pháo thì đen ăn súng mã đe dọa ăn tiếp pháo. Trong khi bên đỏ chưa có cách ăn lại quân, buộc phải chạy pháo. Do vậy đỏ chỉ có thể thoái mã về hoa tâm. Bên đen chỉ cần phi tượng chém tốt của đỏ vào lúc này. Rõ ràng bên đen đã lời tốt sang sông. Đỏ bình xe để phòng thủ là điều tất yếu. Lúc này đen có thể lựa chọn rất hợp lý, phát huy tối đa sức mạnh của pháo du hà. Nếu là bạn sẽ làm thế nào? Hãy dừng video lại và suy nghĩ. Nước bi tiếp theo của bên đen. Đen thoái tượng về và chờ đỏ ăn tốt, thì nhanh chóng bình pháo sang lộ 3. Nước bi này vừa có thể hỗ trợ phòng thủ, vừa mở đường cho mã 2 tiến 3 và mở lộ C8. Nước bi này đã phối hợp các quân nhịp nhàng và có kế hoạch. Chi tiết đỏ thúc mã tấn công vào trung lộ, thì đen nhảy mã lên bảo vệ tốt đầu. Khi nhìn vào hình cờ, hướng phát triển quân của bên đen khá thuận tiện. Bên đen có rất nhiều hướng tấn công các quân cờ động. Còn bên đỏ, tuy không mất quân nhưng cũng không có lợi thế. Mã bị co về hoa tâm ở vị trí khá xấu. Trong bài này chúng ta đã xét đến cả hai phương án: mã 8 tiến 7 và xe 2 tiến 4.
Cả hai phương án đều cho kết quả không có lợi. Phương án tiến xe để tấn công trực diện thì gặp ngay bẫy của bên đen. Phương án còn lại thì nặng về phòng thủ mà mất đi lợi thế của người đi trước. Kế hoạch ban đầu của bên đen đã hoàn thành. Vậy trong tình huống này, liệu đỏ có cách nào đối phó với pháo du hà? Loại khai cuộc ít phổ biến này không? Chúng ta sẽ tìm hiểu trong buổi học tới. Trong buổi học tiếp theo, chúng ta sẽ giới thiệu về cách đối phó của bên đỏ để đối với pháo du hà một cách hiệu quả hơn, cùng một số phương án tấn công. Hy vọng các bạn đừng bỏ lỡ. Còn trong buổi học hôm nay, chúng ta đã thấy được sức mạnh của khai cuộc ít phổ biến này của đen và